còn em nọ tôi còn 60.000 học năm 1969 như này bữa nào tôi học nọ ai thấy cái làm nó ra đẹp mà hay dữ nào ông đi hầu tỏ ông có mà bảo không biết mà thật là biết trả lời chơi. Không biết được đúng rồi, không biết từ lúc nào đó. Không biết từ lúc nào. Mấy đứa làm hầu mới có 9 tuổi. 9 tuổi là tôi vừa mới nói vừa làm vừa bài thôi hơn 60 năm. Coleman đang có mặt tại làng Nón Ngựa Phú Gia, xã Cát Tường, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định. Và mình đang tìm đến nhà của một nhân vật khá là đặc biệt. Chú tên là Đỗ Văn Lan, là một trong những nghệ nhân rất nổi tiếng ở làng Nón Phú Gia. Hy vọng rằng là mình đã tìm đến đúng nhà của chú. Đi một cái đoạn đường rất dài, đường làng, bao nhiêu chạy hoài không thấy tới, và cuối cùng mình cũng tìm đến đây. Nếu như miền Bắc có cái nón của làng quan họ Bắc Ninh, thì ở Huế thì có chiếc nón bài thơ thơ mộng của các thiếu nữ. Thì ở Bình Định này, nón ngựa là niềm tự hào của người dân Bình Định, bởi vì cái chiếc nón ngựa nó khác với lại những cái khác cái nón của quan họ, nó khác, nó có nón Bắc Ninh, nó khác với lại cái nón bài thơ xứ Huế, nó mạnh mẽ hơn vì nó gắn liền với cái lịch sử ở vùng đất này, gắn liền với lịch sử vùng đất võ Tây Sơn Bình Định, gắn liền với đội quân thần tốc Tây Sơn năm xưa. Và cái làng nón ngựa này đã có tới 300 năm tuổi rồi. Nào, mời quý vị các bạn cùng theo chân Coleman vào tìm hiểu. Và đây là nhà của chú Đỗ Văn Lan, nghệ nhân nón ngựa nổi tiếng ở Phù Cát, Bình Định này. Đó, đây mọi người thấy đây. Ồ, những chiếc nón ngựa đây. Dạ, chào cả nhà. Dạ, con chào các. Dạ, con chào các bà, các cô, các chị. Ở đây mà mình thấy là trước mắt mình có bốn cô đang ngồi chầm nón. Đây là chú chú Lan đây, chú Lan. Mọi người thì gọi là chú nhưng mà chắc mình gọi anh thì em cũng năm nay cũng ngoài 50 rồi anh. Dạ. Đây mình thấy cái khung nón nè. Nó khác với lại cái nón lá, cái nón lá mình có mấy. Có nhiều mình đã đè nón lá này. Đây, nón lá thì nó có mấy cái mây phải không anh? Cái này nè. Mấy cái nang. Rất nhiều nang. Đây mọi người mình nhìn mình thấy đây là cái sự khác biệt giữa cái nón lá và cái nón ngựa. Khác rất nhiều. Đây, cái nang được đan thành rất nhiều vòng. Đây là của cái nón lá. Và cái lá cái khác, còn cái này là hầu như mình không thấy, chỉ có nang chỉ có 2 vòng nữa, cái vòng ở bên trong và cái vòng ở bên ngoài. Ở đây thì các cái nang tre mỏng được đan lại với nhau, nhìn rất là giống như là một cái giống như một cái tấm lưới, tấm vải vậy, rất kỳ công. Làm nón ngựa chắc khó hơn nón lá quá hả chị? Dạ. Cái này mình mới trường đến bao nhiêu công đoạn để tạo ra cái chiếc nón mà hoàn chỉnh? 10 công đoạn. 10 công đoạn ha. Riêng cho một cái sườn là 3 công đoạn. Riêng một cái sườn thôi là 3 công đoạn. Công đoạn đầu tiên là gì anh? Công đoạn đầu tiên là đang cái sườn mê này không? Là cái cây đây là công đoạn đầu tiên. Công đoạn đầu tiên là từng cái lưới vậy thôi ha. Cái lưới phải đan. Gọi là cái sườn, đang cái sườn mê. Dạ. Cái này là cái sườn. Đan cái sườn gì anh? Sườn mê. Sườn mê. Mê. Dạ. Rồi đó là cái từ của ngày xưa rồi. Dạ. Tức là công đoạn thứ hai là công đoạn luôn
cái này dọc này. Dạ. Sau khi có cái sườn mê rồi thì rồi sẽ luồn thọc cái thành cái hình nón thế này. Dạ. Rồi đương cái sườn lan dọc vào. Dạ. Là thứ hai. Thứ ba là thách. Cái nan tròn. Nan tròn là ba công đoạn. Ba công đoạn sẽ ra được cái lưới này. Đúng rồi. Ra cái sườn này. Sẽ một cái sườn thành phẩm. Dạ. Một cái sườn thành phẩm này mất bao nhiêu thời gian? Tức là thời gian nếu mà làm sườn đẹp á là mất cỡ 3 ngày. Dạ. Còn cái sườn bình thường là mất 2 ngày, còn sườn xấu nhất là 1 ngày. Rồi một cái sườn thôi mất 3 ngày. Đúng rồi. Thì hơn 3 ngày. Chị đang cho nhỏ một tước. Dạ. Chiều chốt. Tức là thủ công 100%. Bà năm nay bà bao nhiêu tuổi mà thấy bà còn 82 tuổi rồi. tuổi 82 mà bà vẫn còn làm rồi vẫn còn chầm nón được hả bà? 82 tuổi Không ngờ làm mà vô để làm rồi. đánh thiên dài mấy năm đầu. Ủa bà đang làm gì hả bà? Dọn nhà quán thì dành ta này, dành ta đó này. Cái vành ba. Vành ta. Cái nón này là mấy vành ta? Ba vành. Bộ vành, 2 vành, 3 vành. Dạ. Đó là phải có cái chốt. Ở này cái chốt như giống như rồi nữa, mất thì ở đây quạt cái ra đường này nữa. Nó là 170 năm của phố tôi mà. 170 năm. 170 năm rồi. Ở cái làng này là ai cũng biết. Cái này của phố tôi mà. Của ông cố anh hả? Dạ. Ủa vậy nhà anh chắc là bây giờ tới đây là 4 năm đời. 5 đời. 5 đời làm nón. 5 đời làm nón. Nói lên thử. Tức là còn cái chụp này anh mà đây hơn 400 năm rồi. Cái này cũng ngày xưa chứ mình đâu làm ở được. Cái này làm đâu có được. Cái này nó ra. Cái này là cái nón nam. Người nhìn thấy bên trong. Đúng rồi, mà cái ngày xưa là họ làm tánh, họ đậu tánh. Họ không có hoa văn nhiều đúng không? Có chứ. Như tức là hầu ngày xưa là quan vua đậu là đều ở Long Long phụ hết chứ. Kêu giống cái gì như trà bạc này chứ Long Long quy phụ. Long Lân quy phụ đây. Đúng đâu. Đây là cái nón 170 năm. 170 năm rồi. Của cụ cố của anh Lan. Anh Lan năm nay 70 thì cụ cố của anh Lan chắc là nếu tính ra cũng phải mấy trăm tuổi. Mấy trăm tuổi rồi. Dạ 200-300 tuổi. Ông nội tôi là bên đây đã ông nội tôi là bên đây đã 180 năm rồi. Ba tôi bên đây đã vậy là phải 200 mấy tuổi. 20 năm rồi. Dạ. Còn bà cô lớn tôi bên đây còn 140 năm rồi. Dạ. Anh bọc cái lớp này để bảo vệ nó thôi. Đúng rồi, cái nón này vô bảo tàng được 170 năm rồi. Ở như mấy cô ra là mua một cái chiếc nón nữa để đầu xuống là ngược rồi. Cái đó là bây giờ cơ xã ở bảo tàng Bình Định họ lên bao nhiêu họ lại mà cũng không được đâu. Bảo tàng của Bình Định mình Muốn mua cũng chung không? Không được, tôi sẽ để khác rồi, để cái món. Dạ thôi đừng bán chú ơi. Không, mấy cái này. Dạ. Thường mình những cái quý như này chú đừng bán, chú tặng thôi. Ví dụ như chú thấy người nào mà đủ đạo đức thì chú tặng chứ đừng có bán. Ví dụ như con là chú thấy được chú tặng. Đây mọi người nhìn thấy cái nón nó nhìn rất là mạnh mẽ nha, uy nghiêm. Và cái nón này là ngày xưa là gắn liền với lại cái quân Tây Sơn á. Ngồi trên lưng nữa. Ngồi trên lưng nữa. Cho nên nó mới có tên là nón ngựa. Đúng rồi. Đúng Đúng rồi.
Đội chức nón là chỉ ngồi trên lưng ngựa quan với chui rồi Mới được đội. mới được đội. Chứ dân đâu được đội Tức nón này. là từ cấp xã trở lên này. Dân không mua đổi nó nào mà đậu. Đây mọi người bên trong mọi người thấy các cái Lâm Long Huy Phụ. đây các cái hoa văn được thêu. Đó là theo bình thủ công luôn á. Theo bằng thủ công lúc mà rồi sao mình đưa vào được ta, cái lúc mà mình đang nấu sao đưa vô được ta. Đây nè. Đây nè. Đây họ thêu trên cái Tức là nếu sườn mà- nón luôn. Tiêu chừng nhất Chỉ là Hàng làm gai. bao nhiêu năm rồi chị? làm bữa nay là 20 mấy năm rồi, Chị 29 mấy năm năm? rồi. Ba má cứ làm lần hả? Dạ. Vậy nếu mà ra một cái nón này mà mất bao nhiêu ngày ta? Nếu mà cái nón đẹp để mà chú cầm coi cái nón đẹp kia là mất cỡ 7 ngày rồi. Cái chiếc nón này cũng ra 7 ngày. Nón này 7 ngày. Còn bộ khác không. Cái nào nón mới phải không anh? Nó mới mà làm đây cũng 3-4 năm. Đó là mới nhất này. Lá nó chắc không? À, cái lá này. Rồi sau khi mình ra cái sườn rồi bắt đầu mình mới Theo cái này, Theo. cái này múc ra cái vạch xong rồi là mới rạc lá đây. Rồi ghim từng mảnh đây, ghim lại đây, ghim đây, đây này, ghim vô đây, ghim vô là mới lột lên trên nha này, lột lên trên này. rồi mới lợp cái lá lên trên cái nón. Hết cái này mới chăm lại. Ôi vậy là cái làm cái nón này chắc khó nhất trong các loại nón quá. Đúng rồi, khó nhất. Phải không anh? Thì chắc khó hơn cái nón Cái này ở bây giờ học một năm có khi viết 1-2 câu. nón quay thao với lại nón lá. thấy đấy mà có như vậy. Dạ. Lá thì nó quay thao là học cỡ 5 tuần một tuần là được rồi. Cái này phải học cỡ 5 năm mà làm chưa khéo được. Dạ. Làm bình thường đó chứ không có khéo đâu. Dạ. Không khéo lắm. Dạ. Gia đình tôi chỉ hậu có tôi truyền cho ông nội tôi là được khéo này. Dạ. Nha. Và ông nội tôi truyền cho 4 người con trai này mà chỉ có một người khéo là ba tôi. Dạ. Rồi đến tôi là tôi cũng Khéo chút xíu. Tôi có một người khéo, còn tôi Cái tôi không khéo là tôi. Tức là khó khéo lắm nhưng bây giờ khéo lắm. Dạ. Nhưng mà giờ anh còn còn làm nón được. Ồ, làm Bình thường ha. làm trong ban đêm luôn á. Làm đẹp nhất. Tôi khách á. Làm đẹp nhất hả? Đẹp nhất. Gái là đòi ra mà làm không được. Tôi vô coi chứng nhận ở trong nhà. Làm không được mà. Bây giờ tôi đi Ấy là chỉ có làm con trai nó không mới đẹp này. tính mới Không đẹp. làm thủ tục này mới có 3 ngày cho mấy. Dạ. Đi bình chọn có con trai luôn nghe. Còn cái này là cái mới hả anh? Cái này Không, cái này á, cái này là trên 400 năm mới rồi. Tức là cơ khí bây giờ không thể làm cái này được. cái miếng đồng trên đây. Đúng rồi. Tức là chập bạc này không thể làm được. Cái này chọc là bạc hay chập bạc đây là bạc thiệt. Cái này nhiều tiền mà 25-30 triệu một cái không à. Nhà niết nè. Cái này vàng với bạc với kim loại với các thứ nó tổng hợp lại. Từ nay hơn 400 năm mà nó mang chánh đâu có ăn lạng mà nó không hư nữa nè. Giờ cái này đâu còn nhiều đâu phải không anh? Không, một tỉnh chỉ có 2-3 cái thôi, không có nhiều. 63 tỉnh thành nói chung là tỉnh nào cũng có 2-3 cái. Nhưng mà mình vừa thu được hôm nay tại nhà mình được có 10 cái. 10 cái cả vậy. Có không? Dạ. Đó, mọi người thấy cái hoa văn lông lưng quy phụng chưa? Trên cái chóp bạc của nón chưa? Bên trong. Đây là tiêu kiếm ngày xưa này, hầu học ông cha mình này. Bên trong là định du lịch bình. Định là sao anh? Đó là du lịch Bình Định. Quên. Du lịch Bình Định. định du lịch bình. Em nó có một chút buồn ngủ nhẹ. Cái nón này đẹp quá cái chóp. Hiện tại giờ ở đây ở Bình Định mình còn bao nhiêu làng nón?
làm cái nón ngựa này. Tức là có một cái làng này. Còn chỉ còn mỗi cái làng Phú Gia mình thôi. Cái làng Phú Gia mình nhà nước được công nhận là cấp. Dạ Phú Gia hết, có thương hiệu luôn. Rồi có thương hiệu rồi chứ nhà nước cấp. Dạ. Có tem thương hiệu. Nếu vậy bây giờ mình làm những cái này mình làm cái dạng hình thức là nó giống cái nón ngựa thôi, chứ còn trên thực tế là nó để mình bán thôi, chứ còn cái dạng này mình đâu có làm, đúng không anh? Sao? Mấy cái dạng nón mà bây giờ vẫn còn cái chóp bạc mình đâu có làm nữa, đúng không anh? Không, cái này ai làm được? Dạ. Không thể làm được. Lý do là cái vế li ti của nó này ngày xưa làm kiếm nào Bên trong cái chi tiết này bên trong. đây này cái vế li ti của nó này. Ai làm được cái khuôn cái vế li ti này? Không thể làm được. Nó giống như có một cái caro ạ. Đúng rồi, giống như cái caro nhỏ. Chúng ta thấy có những caro chung quanh các cái họa tiết, bây giờ cơ khí bây giờ có chính xác cách mấy cũng không làm được. Trong khi Không thể làm được. trong khi ngày xưa người ta làm bằng thủ công. Thủ công á. để lại cái máy cái Ủa, còn cái chóp này là cũng ngày xưa luôn hay là cái này mình làm mới sau này chú? Cái này Cái đầu nhọn này. riêng cái này mới này. Làm như cái đầu đạn vậy ha. Cái này cái chóp đây là cũ nè. Nó có chữ Phước này, đây là đúng cũ nè. Đúng chưa? Là đúng Chữ Phước à, chữ Phúc. Phúc là đó. Đúng rồi. 170 năm. Đúng rồi, cái cũ á. Đây cái này nó là da cọp ép ra. Ồ đây, ở đây có mấy cái nón lớn quá này. Nó quá cái lục luôn á. Nón này là nón kỷ lục hả chú? Đường kính của cái này bao nhiêu? 1 mét. Đây đường kính 1 mét. 1 mét á. Còn cái này là đường kính 8 tấc này. Dạ. Cái này là nhà nước cấp tem cho mình đã tự động làm rồi đem đến cấp cho mình tại nhà lại luôn á. Dạ. Không phải đem đi. Cái này cấp logo, cấp tem luôn á. Ý, giống như ở trong siêu Đúng rồi. Nón ngựa hiệp sĩ. Đây cái này họ đặt từ một chiếc nón 20 phân 50 chiếc lên tới 1 mét. Rồi làm xong một lá. Nón ngựa này lớn nhất hiện tại luôn ha chú? Tại thời điểm này Nhất là của đất nước Việt Nam mình. Chỉ tôi làm nói cái này chứ không ngày xưa làm không nói cái này. Tôi cái thiết kế tôi làm lâu lắm rồi cả tháng mới sang một cái đầu tiên á. 1 tháng mới xong một cái. Đúng rồi. Rồi sang đấy làm khoảng 15 ngày là xong một cái. Tức là tôi với vợ với con với bà chị tôi với thím tôi làm. Khó lắm. Dạ. Nhưng cái này anh đặt cho đó họ đặt anh bao nhiêu tiền cái này? Cái này họ đặt cái này cái 5 triệu. 5 triệu. Cách đây bao nhiêu năm? Đây chắc khoảng 7-8 năm. Cái lịch sử của cái nón này nó có từ cái thời nào biết không? Đầu tiên Tức là từ thời Tây Sơn luôn á hả? Tây Sơn làm gì trước nữa. Chứ còn lính quân Tây Sơn thì đâu có đội cái nón này đánh. Có lính Tây Sơn đội nón này. Quan á, cỡ một cái quan. Đúng rồi, đội quan tướng đâu là đội nón này. Đội nón này. Mà trước thời Tây Sơn nữa chứ. Nay hơn 400 năm mà. Tây Sơn mới đây rồi. Hơn 400 năm. Nhưng mà cái ông cố tôi bữa nay ông non 200 tuổi mà đó cái tài vậy. Nhưng mà thiết kế làm tại làng Phú Gia nè. Đó. Nhưng mà anh bắt đầu làm quay là bắt đầu làm nón từ lúc anh mấy? Tôi nhớ lại là năm 1962 thằng Mỹ nó đến tại gia đình tôi cái nền nhà của bao tôi còn này nha. Dạ. Tôi sáng ngày đã đến 4 chiếc xì dép 8 năm 8 nửa như cỡ như mấy cô này. Dạ. Nửa nghe Mỹ nghe nạp 1 tuần 3 ngày thời gian 6 tháng. Nó về bên đây đúng 6 tháng nó dập ra một xe toàn bộ bằng nhựa hết mà cũng ra ho tan dài cái tay của nó. Nó ra nó lắc đầu nó kêu không thể làm được, nó mua nguyên vật liệu một xe để chở với bay về bên đó. Bây giờ làm hết thằng Mỹ nó mới cái nón mình lên mình đã làm không được. Nhưng mà một cái nón mình làm cả kiểu mà thợ lành nghề làm cả hơn cả tuần nữa mới ra được cái nón. Đúng rồi, cái nón đẹp thì làm sao mà đầu lên cung cấp nổi. Rồi một cái nón mà như hoàn chỉnh mà đẹp vậy mình bán cái nón mà như cái tiêu nón, chuẩn thôi ha. Tức là cái nón đẹp 3 triệu cho mấy. Là nón nào anh? Cái nón như... Đây những cái nón này có 1,5 triệu á.
Cái đó làm chừng khoảng cỡ 5 ngàn. Nhưng mà cái đó này, cái đó là 3 triệu này. Cái này nón nam mà cái này có nón nữ. Dạ. Cái nón nam là làm lông lâu quy phụng là nó lâu gấp đâu không cái đó. Cái này anh, cái này là Có 1,5 triệu. 1,5 triệu. Nón nữ. Còn cái nón nam mà con đi chú thăm kia là 3 triệu. Dạ. Gấp đâu. Tráng. Còn tiền nó cái đó là nó là nam đồng. Tức là cái này là có 40 cm đây à. Nhưng mà cái này là Này đường kính 40 cm. đâu đâu. Cái này là 44 cm mà cái này 42 cm. Cái này Mà cái này đỡ nhiều tiền cái này cho cái nón mà nhiều. nhưng mà cái này cái này luôn cả cái này là 1,5 triệu hả anh? Cái này là 25 triệu riêng chụp bạc không á? Tức là không có cái này là hay là Đúng là 1,5 triệu. Không có cái này coi như là chỉ cái chóp dưới này là 1,5 triệu. Nếu mà giờ kèm cái vô là 26 triệu 500 ngàn. Nhưng mà giá trị quá đúng không? Tức là nó 3 triệu là nó này. Mà cái chụp này cho tới 30 triệu à. Là nếu mà ai mua cái chụp này với cái nón này là mất 33 triệu vậy á. Đúng coi vàng vậy. Bây giờ chơi cái này là cũng khó bán, mua không ra được cái này đâu, cái này là cái cô quan. Cái này giờ đúng á, cái đẹp cỡ như vậy mình để mình lưu niệm lại chơi giờ cái là nghề mình đi bán cái này thôi sẽ là sao khó lắm. Một năm tôi mua được một cái mà Anh phải đi săn thì anh mua hả? Ở đăng ký trên mạng họ đem tới. Lâu lâu vậy năm họ Tức là họ đang lưu lạc ở đâu đó mà. đúng rồi, lưu lạc đâu không biết Chứ còn cái này là chắc cũng riêng cái chụp bạc này là cũng cả trăm năm đâu có biết đâu. hơn 400 năm hết chứ cái này là sao không Là cái thời cái lúc đấy làm đồ. đúng rồi ra cái lúc đó sau này đâu có như tàu cố tôi rồi đâu còn làm cái nữa. Thích quá chơi luôn. Đẹp chứ Nhưng mà dạ, có nhiều chuyên gia họ đó là không mà giờ đoàn của mình đi vừa đi giữa 10 ngày hết tiền rồi. Chỉ còn đủ mua cái nón mà không có cái chụp. Cái chụp này đẹp quá chú. cái đó đẹp nhất. Thôi bây giờ con về Sài Gòn thì xong rồi chú gửi vô con nha. Rồi con chuyển tiền lại chú nha. Thôi giữ một cái lưu niệm cho chú ha. Cái này nha chú. Được. 33. Khoảnh khắc thôi. Anh vui gì mới ở Sài Gòn như đấy mấy không Sài Gòn Không phải tại vì nó quý á. Quý á. Đúng quý. Thôi nói mình cũng mua một cái ủng hộ chú trước đi. Đúng rồi. Ha. Còn cái này thì mình về mình cân nhắc. Nghĩ đi resort 1 năm rồi xong mình. Nói thiệt, cái chơi thiệt có nha, đừng chọc tôi làm thiệt á. Ai chứ. Hai này hay quá mà. Nói chung là tình cờ đấy mà. Thì gặp được anh Đỗ Văn Lan hôm nay 70 tuổi, 61 năm làm nghề. Cái này chụp bạc này không thể làm được. Cái này của cố tôi nè. Của ông cố anh hả? Cái này á là trên 400 năm hết rồi. Cái nón này của bảo tàng nữa.